Lily Lovelace là một nhân vật xuất hiện lần đầu và chủ yếu trong chapter 5 Broken Things. Cô được xem là phản diện phụ, hoạt động dưới lệnh của Prototype 1006. Sau khi người chơi băng qua phố ngọt ngào bằng chiếc Huggy Mobile, người chơi bị chặn lại bởi một nhân vật tên là Lily Lovelace. Cô tỏ ra cực kỳ hào hứng khi gặp một vật thể biết chuyển động là người chơi. Thậm chí cô còn thốt lên: "Trời ơi!" bởi vì quá bất ngờ. Phản ứng này cho thấy có lẽ Lily đã cô đơn quá lâu. Lily luôn mang theo một con mèo, chỉ còn phần đầu. Tên của nó là Candy. Candy nói rằng: "Tôi không nghĩ anh ấy đến đây để dự tiệc trà đâu Lily à." Nhưng Lily lại gạt bỏ điều đó và mời người chơi tham dự tea party của mình. Sau đó, cô kéo giãn mái tóc dài ra và tóm gọn người chơi chỉ trong tích tắc, mang anh ấy về The Dollhouse để tham dự bữa tiệc sắp tới. Điều đặc biệt là Lily thường tự đóng vai cả Candy lẫn chính mình, giống như một người có đa nhân cách vậy. Những người quá cô đơn đôi khi sẽ tự tạo ra một người bạn tưởng tượng để trò chuyện cùng. Và ở đây, Candy Cat dường như chính là nhân cách thứ hai của cô. Tuy nhiên, Candy lại luôn nói ra sự thật, bất kể đối phương là ai. Có lẽ vì thế mà tuổi thọ của con mèo kẹo này rất là thấp. Về thân phận thật sự, Lily trùng khớp với thí nghiệm 1468. Ngày 6 tháng 8 năm 1995, chỉ 2 ngày trước sự kiện House of Joy, một bản thiết kế mới cho dự án này được đưa ra. Ban đầu, các nhà khoa học dự định thiết kế từng sợi tóc như một chuỗi khớp ngón tay và cơ cấy ghép chỉ để mô phỏng hình dạng, nhưng thiết kế này đã bị loại bỏ. Phương án mới sử dụng lông bờm ngựa kết hợp với khung xương nhân tạo và vật liệu sinh học nhằm tạo ra mái tóc có độ bền và độ dẻo dai vượt trội. Điều đáng sợ là ý thức của Lily có thể điều khiển từng sợi tóc giống như là tay chân của mình. Cuộc phẫu thuật dự kiến diễn ra vào ngày 20 tháng 8, nhưng chỉ 2 ngày sau, sự kiện House of Joy đã xảy ra. Các thí nghiệm trong nhà máy nổi dậy, gây ra một cuộc thảm sát khủng khiếp, khiến hàng ngàn người thiệt mạng và gần như toàn bộ nhân viên trong nhà máy bị giết. Sự kiện này dẫn đến sự sụp đổ của Playtime CEO. Điều đó cũng có nghĩa là thí nghiệm 1468 chưa kịp được tiến hành. Vậy sau House of Joy, ai đã tạo ra thí nghiệm 1468 này? Ở đầu chapter 5, chúng ta thấy Prototype 1006 đang tạo ra một thí nghiệm mới mang tên Roadside Optimus. Nguyên mẫu là một thực thể cực kỳ thông minh, có khả năng suy nghĩ như con người và không chịu sự kiểm soát của bất kỳ ai, kể cả những người đã tạo ra nó. Trong một ghi chú có viết rằng Lily đã bị cách ly suốt 410 ngày. Người có khả năng làm điều đó chỉ có thể là nguyên mẫu. Có lẽ hắn đã tạo ra thí nghiệm 1468, sau đó đem Lily đi cách ly để quan sát và ghi chép mọi thứ. Lily chỉ được cung cấp nhu yếu phẩm tối thiểu để sống sót. Cô ta ngây thơ đến mức ngu xuẩn, hoàn toàn không nhận ra lỗi lầm của mình. Cô ta không xứng đáng trở thành một thành viên của chúng ta, cũng không xứng đáng nhận được sự thương xót của cái chết. Tiếp theo, chúng ta bước vào The Dollhouse, ngôi nhà búp bê rộng lớn với hai màu chủ đạo tím và hồng. Chủ nhân của nó chính là Lily Lovelace. Lily có hình dáng giống một con búp bê. Cô mặc áo tím, váy ngắn, giày tím và vớ cao với họa tiết ngôi sao vàng nổi bật. Mái tóc được búi cao, nhưng khi xõa ra sẽ chia thành 3 bím lớn. Nhờ thí nghiệm, Lily có thể điều khiển những bím tóc này như tay chân của mình. Tóc của cô có thể co giãn, đập vỡ tường, thậm chí trong lúc nóng giận còn đấm vỡ cả trần nhà. Nhưng vì sợ nguyên mẫu la mắng, Lily đã lấy tấm poster mình thích nhất để che cái lỗ lại. Hành động này cho thấy tính cách của cô giống như một đứa trẻ. Những bím tóc này còn có thể khống chế cùng lúc nhiều đối thủ. Ngay cả Kissy Missy, to lớn và khỏe mạnh, cũng không thể di chuyển khi bị tóc của Lily quấn chặt. Gương mặt của Lily khá giống con người, nhưng lại không có mũi. Có lẽ là một sinh vật nhân tạo nên không cần phải hô hấp chăng. Đi sâu vào bên trong ngôi nhà búp bê, tôi phát hiện một bộ xương nằm trong chiếc hộp hình trái tim. Bên cạnh đó là thẻ nhân viên của Racy Green, là một cố vấn sức khỏe và hòa nhập. Nhưng thực chất công việc của cô ta là tẩy não các đối tượng thí nghiệm, khiến chúng tin rằng mình chỉ là một món đồ chơi. Hầu hết các thí nghiệm trong nhà máy đều từng bị Racy Green trói vào ghế và ép xem các đoạn video tẩy não của cô ta. Tội ác của Racy quá lớn đến mức ngay cả nguyên mẫu cũng không thể tha thứ. Hắn sai Barber Shop đi bắt cô ta, sau đó lấy nội tạng và vật liệu cần thiết cho thí nghiệm 1468. Racy Green sau đó bị biến thành Lily Lovelace. Nguyên mẫu còn dùng chính những cuộn băng VHS tẩy não của Racy để áp dụng ngược lại lên Lily. Sau 122 ngày bị tẩy não liên tục, Lily bắt đầu xuất hiện nhiều nhân cách khác nhau và hoàn toàn tin rằng mình chỉ là một con búp bê bằng nhựa. Mặc dù vậy, nguyên mẫu vẫn cách ly Lily suốt 410 ngày để xem cô có nhận ra tội lỗi của mình hay không. Nhưng Lily vẫn ngây thơ đến mức ngu ngốc, luôn nghĩ rằng mình chỉ là một món đồ chơi. Sau 410 ngày kể từ sự kiện House of Joy, nguyên mẫu 1006 đã di chuyển Lily đến một nơi khác. Tôi tin rằng nơi đó chính là The Dollhouse. Cô bị cô lập tại đây gần 10 năm, cho đến khi gặp người chơi vào năm 2005. Và rồi, Lily nhận được một cái kết đầy bi thảm dưới tay của The Playtime
Time Butcher. Mặc dù sở hữu sức mạnh cực kỳ đáng sợ, Lily lại chết vì một cú trượt chân vô lý. Nếu lúc đó cô nhanh trí dùng tóc để bám hoặc quấn lấy cơ thể của mình thì có lẽ kết cục đã khác. Cũng giống như việc đưa một khẩu súng cho một đứa trẻ. Nếu như đứa trẻ đó dùng súng để đào đất thì kết cục như vậy cũng là điều dễ hiểu. Một chi tiết đáng chú ý khác là câu nói "Bạn có biết không, ngay cả khi chết đi, tóc vẫn tiếp tục mọc." Điều này có thể ám chỉ rằng Lily sẽ quay trở lại với một diện mạo hoàn toàn mới, hoặc mái tóc của cô sẽ xuất hiện dưới một hình dạng khác trong tương lai. Sau khi đọc nhật ký của Lily, tôi phát hiện cô có rất nhiều nhân cách khác nhau, ví dụ như Lily, Billy, Silly, Tully, Candy Cat và vân vân. Có đoạn viết kể từ ngày tớ tìm thấy cậu bị vứt bỏ trong cái hố. Mỗi ngày sau đó, tớ đều trải cho cậu mái tóc thật xinh, mặc cho cậu những chiếc váy thật đẹp và còn tặng cậu những đóa hoa xinh xắn nữa. Hóa ra, Lily đã mang bộ hài cốt của Gracie về để làm bạn cho Triển Khung mỗi khi cô đơn và buồn bã. Gracie Green từng gây ra rất nhiều tội ác, nhưng giờ đây cô chỉ còn là Lily Lovelace, một đứa trẻ ngây thơ bị mắc kẹt trong cơ thể của một con búp bê. Một con búp bê đáng thương đã bị cô lập gần 10 năm, không có lấy một người bạn. Và cuối cùng, sau khi gặp người chơi, Lily Lovelace đã nhận một cái kết đầy bi thảm. Liệu rằng cái kết này đã đủ để xóa đi mọi lỗi lầm trong quá khứ mà Gracie Green đã từng gây ra? Cho mình xin một like và để lại bình luận của bạn ở bên dưới nhé.